Hôm nay thì các loại cây trong vườn mình cũng được 14 ngày tính từ ngày hạ thổ. Vụ này thì mình trồng bí mặt trời, dưa leo, dưa lưới và dưa hấu. Từ hôm mình ươm hạt tới nay thì hầu như chỗ mình mưa nhiều hơn nắng. Vườn này thì mình vừa trồng trong nhà màng và vừa trồng lộ thiên. Với những loại cây nào hay bị nấm bệnh do mưa như là dưa hấu, dưa lưới, dưa leo thì mình trồng trong nhà màng. Còn những cây mà nó khỏe như bầu, bí, mướp hoặc là cây ăn trái, cây chuối rồi thì mình trồng ngoài lộ thiên luôn. Với cái mùa mưa này thời tiết ẩm ướt, độ ẩm cao và thiếu nắng thì cây rất là khó trồng, đặc biệt là cây dưa. Và cách chăm sóc cây mùa mưa nó sẽ cũng khác với mùa nắng, và chỉ số EC, cái liều lượng phân nó cũng sẽ thay đổi. Dưới đây là cách đi phân có kiểm soát giai đoạn cây con từ 1 đến 14 ngày sau trồng. Ở giai đoạn cây con thì mọi người thường nghe nói là bón nhiều phân có hàm lượng đạm cao thì cây sẽ lớn nhanh. Đúng là như vậy, phân có hàm lượng đạm cao sẽ giúp cho cây lớn nhanh. Nhưng đạm giúp cây lớn nhanh mà thiếu canxi, kali thì cây sẽ yếu và không được cứng. Canxi, kali thì nó sẽ giúp cho cái thành vách tế bào của cây được cứng cáp, và thiếu lân thì bộ rễ nó sẽ phát triển kém. Và với mùa mưa thường rễ cây nó sẽ yếu, nếu như mình bón phân với hàm lượng đạm quá cao thì sẽ không tốt cho bộ rễ. Ở cái giai đoạn cây con này, đạm, lân, kali, canxi mình giữ ở mức vừa phải thôi. Chỉ số EC duy trì ở mức thấp tầm 1.0 cho đến 1.4. EC là cái liều lượng phân đó mọi người. Cái liều lượng phân mình pha với nước nó ra một cái chỉ số là 1.0 tới 1.4 cho cái giai đoạn cây con này á. Hôm nào mình quên đem cái bút đo ra đây, hôm nào mà có bút đo đây rồi mình chia sẻ mọi người cách sử dụng bút đo. Trồng dưa ở giai đoạn cây con này không phải càng bón nhiều phân là càng tốt nha mọi người. Cây nó cũng giống như em bé để nó uống sữa rồi tới ăn dặm rồi từ từ tới ăn cơm. Cho nên ở cái giai đoạn cây con này mình sẽ bón phân nhạt thôi, và mình sẽ tăng phân từ từ lên tới cái giai đoạn trưởng thành và giai đoạn nuôi trái. Mỗi giai đoạn thì nó sẽ có cái liều lượng và hàm lượng khác nhau. Giai đoạn nào thì mình làm video chia sẻ giai đoạn đó cho mọi người dễ nhớ ha. Bây giờ thì mình sẽ bón phân trong giai đoạn từ 1 tới 14 ngày. Và cách bón phân này thì mình sẽ áp dụng cho cây ngoài lộ thiên và cây trong nhà màng, nhà lưới luôn. Cây dưới đất cũng vậy. Cây bí mặt trời, cây dưa hấu, dưa lưới và cây dưa leo hôm nay mình cũng bón phân giống nhau luôn nha. Video trước mình chia sẻ mọi người cách trộn đất, xử lý đất và cách ươm cây con. Thì video này mình chia sẻ mọi người cách hạ thổ cây con và chăm sóc cây con trong giai đoạn từ 1 tới 14 ngày. Thì hôm trước mình đã chia sẻ mọi người cách trộn đất, trộn đầy đủ dinh dưỡng rồi, không cần phải trộn thêm. Nhưng hôm nay nhà mình có nhiều vỏ trứng và phân dơi nên mình muốn bổ sung thêm cho mỗi chậu một chút. Phân dơi thì nó nhiều dinh dưỡng nhưng mà cái giá nó khá là cao. Ở giai đoạn là mình bón lót thì cũng sẽ giúp cho cái con mình nó lớn nhanh đó. Nhưng mà có thì dùng, còn không có thì mình sẽ bón phân thêm, không sao hết. Còn vỏ trứng này thì cái hàm lượng canxi cao nhưng mà nó chậm hấp thu. Mình bón vào trong đất từ khi nào nó mục ra thì nó thành phân rồi cây mới hấp thụ được. Hàm lượng canxi trong vỏ trứng nó có đến 90 tới 95% luôn, và vỏ trứng này thì nó có tác dụng giúp cho cái thành vách tế bào được cứng chắc, cái cây con của mình được khỏe và cứng cáp. Sau khi mình trộn đất với vôi và phơi đất được 1 tuần rồi thì mình sẽ bỏ thêm một ít phân dơi và một ít vỏ trứng, rồi mình sẽ trộn đều lên và trồng cây vào luôn. Nếu như mọi người có cây con thì mình trồng vào luôn, còn nếu như mọi người ươm cây con chưa kịp thì mọi người có thể cho thêm một ít nấm Trichoderma nữa. Mình trộn lên và đậy lại, mình ủ thêm 1 tuần nữa thì sẽ tốt hơn. Vườn mình thì có sẵn cây con rồi, thì sau khi trộn xong mình sẽ cho cây vào trồng luôn. Cây này tính từ ngày ươm tới nay là đã được 10 ngày rồi. Do vườn mình mấy nay không có nắng nên cây nó hơi yếu và nó ốm. Cây con được 1 đến 2 lá thật thì bắt đầu trồng vào trong đất được rồi. Hôm nay trồng cây vào nè, thì hôm trước 1 ngày mình tưới nước cho cái chậu đất này đi, để cho vôi mà nó còn nhiều thì nó sẽ giải phóng đi bớt, phân cũng vậy nó sẽ hòa tan. Và mùa mưa thiếu nắng thì mọi người nên trồng cây với mật độ thưa thôi, lá đừng trồng lên lá để cây nào cũng được tiếp xúc với ánh sáng mặt trời. Mùa hè có nắng thì mình trồng khoảng cách cây thì tầm 30 đến 35 cm cho một cây. Còn mùa mưa thiếu nắng thì mọi người có thể trồng thưa hơn nha, tầm 40 cm cho một cây cũng được. Cái vườn dưa mà mình trồng càng thưa thì cái hiệu quả nó càng cao nha. Vì thiếu nắng cây nó không có quang hợp được dinh dưỡng thì cây nó sẽ yếu, chậm lớn và nấm bệnh cũng sẽ phát sinh rất là nhiều. Cây cách cây tầm 40 cm và hàng cách hàng tầm 1 m đến 1,2 m. Mình trồng một chậu trồng cây ít, trồng cây thưa 10 cây chắc chắn 10 cây. Còn một cái chậu này mà mọi người nhét 20 cây á, mọi người nhồi nhét càng nhiều thì cái hiệu quả càng thấp. Nhiều lúc mọi người sẽ không ăn được cây nào luôn, vì cái mùa mưa này độ ẩm nó thấp á. Cây mà nó thiếu nắng thì nấm bệnh nó sẽ phát sinh rất là nhiều. Cây nó thiếu ánh nắng, nó không quang hợp được dinh dưỡng thì cây nó sẽ không ra gì hết á mọi người ơi. Đây cũng là một cái kinh nghiệm xương máu của người trồng dưa lâu năm. Cây dưa mình hạ thổ tới nay là được 7 ngày rồi, nhưng cây rất là yếu, ốm và cao do thiếu nắng. Từ hôm mình trồng tới nay hầu như là không có nắng được bao nhiêu. Những lúc thời tiết liên tục mưa không có nắng vậy thì trong nhà màng lại thiếu nắng hơn bên ngoài. Và đây cũng là cái nhược điểm của cái nhà màng. Mưa nhiều thì trong nhà màng cây nó không bị xối nước thôi, chứ còn nắng thì nó thiếu hơn bên ngoài nha.
vì màn nó che bớt, nó giảm bớt ánh nắng 20% rồi. Trời mưa cây bên ngoài thì bị xối nước thì nó cũng sẽ phát triển kém, còn cây trong nhà màng trời mưa thì nó âm u hơn cây bên ngoài nó nhiều ánh sáng hơn. Rồi ở giai đoạn này nếu như cây yếu quá, mình muốn dưỡng cho cái bộ rễ cây nó ra nhiều rễ và cái rễ nó khỏe hơn thì mọi người có thể dùng kích rễ. Cái phân kích rễ thường đi đôi với dưỡng rễ. Ở cái giai đoạn này mọi người phải dưỡng rễ và kích rễ cho mọi người, đừng có bón phân với hàm lượng đạm quá cao thì nó sẽ ảnh hưởng đến bộ rễ nha. Và ở cái giai đoạn này, nhất là những cái lúc cây rễ nó yếu á, thì khi mọi người pha phân bón cho cây, mọi người đừng có pha thừa phân, thừa thuốc, nó sẽ rất là ảnh hưởng đến bộ rễ cây. Phân bón mọi người pha dư nó sẽ làm chết rễ cây nha, kể cả mọi người bón phân hữu cơ vậy đó, mọi người bón quá nhiều thì cũng sẽ làm chết rễ cây. Rồi trong cái giai đoạn mình dùng phân kích rễ này thì tầm 7 đến 10 ngày mình tưới phân kích rễ cho cây một lần. Rồi luân phiên phân kích rễ thì mọi người có thể dùng NPK có hàm lượng là 20-20-15 nhưng mọi người pha loãng thôi. 1 gam phân pha với 1 lít nước. Rồi nếu như mọi người không muốn dùng NPK thì mọi người có thể thay thế bằng phân dơi nha. Trong phân dơi nó cũng có cái hàm lượng NPK đó. Từ hôm hạ thổ cây tới nay thì mình cũng chưa có bón NPK, mình dùng một lần phân dơi rải vào trong đất đó. Rồi khi cây được khoảng 8 ngày mình bón thêm một lần phân dơi nữa, mình rắc một lớp mỏng trên bề mặt đất thôi. Mình có mua NPK rồi nhưng do cây nó yếu quá nên mình chưa dùng, mình để đó hôm nào mình dùng sau. Rồi nấm Trichoderma này khi mọi người rắc vào trong đất thì nó cũng dưỡng rễ, bảo vệ cái bộ rễ. Nói chung là có gì dùng đó nha mọi người, kiểm tra trong nhà mình coi có cái gì dưỡng rễ tốt cho rễ thì mọi người bón cho cây giai đoạn này. Nghe đồn là nhà mọi người ai cũng có một cửa hàng vật tư nông nghiệp hết trơn đúng không? Phân gì cũng có, thuốc gì cũng có, ai bài gì mua nấy cho nên nhà ai cũng có rất là nhiều phân thuốc luôn. Có những chai phân chai thuốc mua về mà hết hạn sử dụng luôn còn chưa dùng. Rồi ngoài cái phân kích rễ đó ra thì mọi người dùng thêm humic cho giai đoạn này nè. Trong cái phân humic này nó cũng có cái chất làm cho cây nó ra nhiều rễ và dưỡng rễ. Phân humic này bữa nay giả nhiều dữ lắm nha, mọi người mua thì chọn cái chỗ uy tín mua nha. Cách pha phân humic và kích rễ này thì mọi người pha 1 gam pha cho 1 lít nước dùng cho cây con. Còn cây lớn hơn một chút xíu thì mọi người dùng 2 gam pha với 1 lít nước nha. Cái giai đoạn mà từ 1 đến 14 ngày thì mọi người dùng 1 gam pha với 1 lít nước thôi. Còn cái đoạn mà 2 gam pha 1 lít nước thì cái đoạn sau đi, cái đoạn cây nó trưởng thành và gần nuôi trái thì mình sẽ tăng cái phân lên. Trong cái video hôm nay mình dùng cái sản phẩm nào mình quay hình cho mọi người coi là mục đích mình muốn mọi người mua cho được cái sản phẩm giống mình. Mình không buôn bán phân thuốc hạt giống gì hết nha. Không có quảng cáo, không có gì hết. Mình đăng hình cái gói phân lên là mong muốn mọi người mua được đúng cái loại tốt và mọi người trồng được cây giống y như mình. Cái video nào mọi người thấy mình gắn link Shopee là vì Shopee nó trả tiền cho mình làm nội dung nên mình gắn link sẵn ở đó. Và cái đường link nào mình gắn dưới video của mình là những cái đường link dẫn mọi người đến những chỗ mua phân uy tín và chất lượng. Và khi mọi người nhấp vào cái đường link này để mua sản phẩm hoặc không mua sản phẩm thì mình cũng được Shopee trả tiền làm nội dung. Cho nên khi mình gắn cái link vào video thì mọi người đừng có nghĩ là mình bán hàng hay là quảng cáo sản phẩm gì nha mọi người. Và khi mọi người nhấp vào cái đường link này để mua hàng thì mình cũng có tiền hoa hồng nhưng ít thôi mọi người. Như một gói phân vậy thì mình cũng chỉ có được vài ngàn thôi, 5-7 ngàn thôi mọi người. Rồi ngoài những loại phân mình vừa chia sẻ thì nhà mình mà có canxi, kali nè, canxi bo rồi đó thì mình phun thêm để cho cây mình nó được cứng cáp nha. Mùa mưa này mọi người trồng cây thấy cái thân cây hoặc là cái trái cây nó hay bị nứt là do nó thiếu canxi, kali đó mọi người. Mình phun bổ sung thêm cho cây nó cứng cáp, cái thành vách bên ngoài nó cứng thì cây nó không có bị nứt nha. Cây trái nó bị nứt là do mọi người bón phân đạm, cái hàm lượng đạm cao nó giúp cho trái nó lớn nhanh, cây nó lớn nhanh. Mà cái thành vách bên ngoài, cái thành tế bào nó mềm, nó yếu, nó thiếu, nó không được vững chắc đó mọi người thì nó sẽ bị nứt. Và ngoài cái việc bón phân ra thì cái mùa mưa này cái việc phòng bệnh cũng rất là quan trọng. Bón phân nó phải đi đôi với phòng bệnh thì cây nó mới khỏe và phát triển tốt được. Hổm là do mưa quá cái rễ nó yếu nên mình chưa dùng NPK. Để video sau mình chia sẻ mọi người cách dùng NPK, dùng vi lượng kẽm bo để bổ sung cho cây để cho cái lá nó dày chắc khỏe nha mọi người. Để ủng hộ mình thì mọi người hãy xem hết video giúp mình, nhấn nút thích video này, bình luận cho video và nhớ nhấn nút đăng ký kênh để khi mình ra video mới thì YouTube sẽ gửi thông báo đến cho mọi người. Mình cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.